Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Video hôm nay mình xin chia sẻ cách trồng cà chua bạch tuộc trong chậu trên sân thượng theo phương pháp hoàn toàn bằng hữu cơ. Để trồng được một dàn cà chua bạch tuộc sai chĩu quả như vậy thì cũng không khó nhưng cũng không dễ. Nếu như mọi người biết cách phòng bệnh, biết quản lý những bệnh thường gặp trên cây cà chua, biết bón phân đúng liều lượng, đúng giai đoạn thì chắc chắn mọi người sẽ trồng được một dàn cà chua sai chĩu quả như vậy. Nguyên nhân làm cho mọi người không trồng cà chua được là do mọi người không phòng bệnh cho cây hoặc là phòng bệnh không đúng cách. Và khi bón phân cho cây thì mọi người bón không đúng hàm lượng và liều lượng làm cho cây bị rối loạn dinh dưỡng, cây sẽ không ra trái theo ý mình được. Rồi ngoài phòng bệnh và bón phân ra thì việc cắt tỉa cành, chọn mùa vụ thích hợp, chọn loại giống phù hợp với khí hậu mình đang ở cũng rất là quan trọng. Thời gian sinh trưởng của cây cà chua bạch tuộc này là tầm 80 đến 100 ngày tùy theo cách chăm sóc và cách bón phân của mỗi người. Và cái thời gian thu hoạch nó kéo dài bao lâu và thu hoạch được bao nhiêu lần trái thì cũng tùy theo cách chăm của mỗi người luôn nha. Hôm nay là thứ Bảy ngày 6 tháng 4 năm 2024, mình đang trồng cà chua bạch tuộc trên tầng 5 sân thượng tại thành phố Đà Nẵng. Thời tiết ở đây mùa này thì cũng hơi nóng đó, ban ngày cũng tầm 32-33 độ, buổi trưa nắng nhiều thì cũng tầm 35-36 độ. Buổi chiều và ban đêm thì thời tiết mát mẻ hơn tầm 25-26-27 độ. Và thời tiết tầm 30 độ trở lên thì mình thấy cây cà chua bạch tuộc này đã bắt đầu ít đậu trái lại. Và nếu như mọi người muốn trồng cà chua bạch tuộc vào mùa này thì cũng nên cân nhắc lại nha mọi người. Mùa vụ thích hợp để trồng cây cà chua là tầm cuối tháng 10 âm lịch, vừa hết mùa mưa thì mình bắt đầu ươm hạt cà chua là được rồi. Tùy theo thời tiết của mỗi nơi, mỗi năm mà mùa mưa sẽ kết thúc sớm hay muộn. Thường thì chỗ mình là cuối tháng 10 âm lịch là mình bắt đầu ươm hạt nha mọi người. Cà chua này thì nó không thích trồng vào mùa mưa và những lúc thời tiết nắng nhiều. Và những lúc nắng này mà mọi người vẫn thích trồng cà chua thì mọi người nên chọn giống chịu nhiệt để trồng nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu vào nội dung của video hôm nay. Để tiện xem những video tiếp theo và không bỏ lỡ những video mới thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Cái video cách trồng cây cà chua bạch tuộc này mình định không có chia sẻ với mọi người vì trồng cây cà chua bạch tuộc này cái thời gian cũng khá là lâu đó mọi người. Mỗi chút quay thì nó mất rất là nhiều thời gian, mà cái thời gian gần đây của mình nó cũng khá là bận đó. Và khi mình đăng cái dàn cà chua bạch tuộc mình lên Facebook thì có rất nhiều bạn muốn mình chia sẻ cách trồng cây cà chua bạch tuộc này. Thì trong video này cái đoạn nào mình có quay thì mình chia sẻ cho mọi người xem cho nó dễ hiểu. Còn cái đoạn nào mà mình không có quay thì mình sẽ cố gắng truyền đạt cái kinh nghiệm của mình làm sao cho mọi người hiểu một cách dễ nhất nha. Đầu tiên thì mình chia sẻ cách làm đất dinh dưỡng để trồng cây cà chua trước, cách bón phân và cách phòng bệnh thì mình chia sẻ sau. Trước khi trồng cây cà chua vào trong đất thì cái khâu chuẩn bị đất và xử lý đất này rất là quan trọng vì đất là cốt lõi, là nền móng. Nếu như mình có một cái nền móng tốt, sạch mầm bệnh thì chắc chắn cây của mình sẽ phát triển tốt. Và trong suốt quá trình trồng của mình sâu bệnh cũng sẽ hạn chế được rất là nhiều. Và đây là những cái chậu đất mà mình đã chuẩn bị trước để trồng cà chua. Những cái chậu đất này thì mình đã ủ đầy đủ chất dinh dưỡng vào đây và mình cũng đã xử lý sạch mầm bệnh rồi. Bây giờ mình chia sẻ cho mọi người cách làm ra những chậu đất như vậy nha. Đầu tiên thì mình cần có đất, thường thì mình sẽ dùng những cái chậu đất đã trồng cây rồi, những cái chậu đất mà đã hết dinh dưỡng, đã bạc màu, chai cứng rồi đó mọi người. Như cái chậu này là toàn rễ cây không thôi. Rồi mình sẽ dùng những cái chậu đất đã trồng cây rồi nè, mình ủ phân để cho cái chậu đất này nó giàu dinh dưỡng trở lại. Rồi những lúc mình cắt tỉa cây trong vườn mình cắt bớt lá già bỏ đi để tạo độ thông thoáng cho vườn đó mọi người, thì mình cũng sẽ giữ những cái lá cây này lại để mình ủ phân. Và những cái lá cây mà mình dùng để ủ phân thì những cái lá đó phải sạch mầm bệnh nha. Còn những cái cây nào đang bị bệnh rồi đó thì mình phải cách ly xa vườn, chứ mình dùng những cái lá bệnh mình ủ phân thì cái mầm bệnh nó sẽ phát tán trong vườn mình từ mùa này sang mùa khác nha mọi người. Những cái cây nào mà không bị bệnh thì mình có thể đem đi ủ phân được hết. Rồi mình thường hay quét sân, mình gom lá tre này, những cái cây mà ngoài sân nó rụng lá nhiều đó mình cũng gom lại mình đem đi ủ phân. Rồi vỏ tôm, vỏ trứng, đầu cá, xương cá, rồi rác nhà bếp sau khi mình nấu cơm xong có vỏ rau củ quả rồi đó mình cũng cho vào ủ chung luôn. Rồi vỏ chuối nè, hay là những trái chuối bị chín dập thì mình cũng cho vào thùng phân mình ủ luôn.
Những cái nguyên liệu nào mà chưa qua tẩm ướp gia vị thì mình ủ phân được hết nha mọi người. Đầu tiên thì mình sẽ chọn cái thùng thật là to để mình ủ được nhiều phân, và cái thùng ủ phân bắt buộc phải đục lỗ thoát nước. Như cái thùng này thì mình có đục 2 lỗ thoát nước bên hông cách đáy là 1 lóng tay. Đầu tiên thì mình sẽ cho vào trong thùng ủ là một lớp đất có độ dày tầm 1 gang tay. Tiếp theo thì mình sẽ cho vỏ rau củ quả, trái cây hư vào. Lá cây khô, lá cây tươi gì thì mình cũng cho hết vào luôn. Cứ một lớp đất có độ dày tầm 20 cm thì mình cho một lớp rau có độ dày tầm 40 cm. Rồi cứ một lớp rau rồi tới một lớp đất, mình cứ làm như vậy cho đến khi nào đầy thùng ủ thì thôi. Vỏ trứng rất là giàu canxi, mình cho vỏ trứng vào thùng ủ càng nhiều càng tốt nha. Đặc biệt là cây cà chua nó rất cần canxi. Canxi giúp cho cây cà chua cứng cáp, đậu trái và tránh rụng trái non, và cũng hạn chế bệnh thối trái do bị thiếu canxi đó mọi người. Rồi trong cái thau này là bột bánh dầu. Thùng phân nào mình cũng cho một thau bột bánh dầu như vậy, vì cái bánh dầu này cái hàm lượng đạm nó rất là cao, nó giúp cho cái cây trồng của mình phát triển nhanh và mập mạp. Nếu như mọi người không có bột bánh dầu thì mọi người thay thế cho mình là bã đậu nành nha. Đậu nành mà mình xay sữa đậu nành mình uống đó mọi người, còn lại cái phần bã đó mình lấy mình cho vào cái thùng phân này mình ủ. Mấy cái thùng phân kia thì mình cho nhiều bã đậu lắm, vì đợt vừa rồi mình không có thời gian đi mua bánh dầu mà nhà mình có nhiều bã đậu mọi người, nên mình dùng bã đậu luôn. Bã đậu thì cũng rất là tốt cho cây luôn nha, nó cũng giúp cho cây mập mạp và phát triển nhanh luôn đó. Cái cây rau nào nó to quá, hoặc là những cái dây bầu bí mướp nó dai quá đó mọi người, thì mình cắt nhỏ nó ra cho nó nhanh quai mục. Mình cắt càng nhỏ thì cái thùng phân mình nó nhanh quai mục thôi. Do vườn mình có nhiều phân nên mình cũng chưa cần dùng liền. Mình quăng nguyên cây vô như vậy thì nó lâu hai mục hơn chút xíu. Rồi tiếp theo thì mình cho vào trong thùng ủ là vỏ tôm và đầu cá. Hồi sáng mình đi chợ mình mua cá sẵn, mình mua luôn cái vỏ tôm này. Thường thì mình hay hỏi mua vậy thôi, chứ người bán người ta cũng cho mình, chứ không có bán mấy cái này mọi người ơi. Rồi cái cô kế bên có khoảng hơn 1 kg tôm bán ế nè, nó bị hư rồi cũng cho mình mang về ủ phân luôn. Vỏ tôm thì nó có nhiều canxi rất là tốt cho cây luôn, đặc biệt là cây cà chua đó mọi người. Rồi ở đây mình có một ít đầu cá này, mình cho vào ủ chung luôn. Thường mà mình ủ chỉ có rau củ quả thôi, không có cá thịt thì mình không cần dùng men. Còn hôm nay có thêm vỏ tôm, vỏ cá thì mình dùng thêm một ít men để cho cái thùng phân mình nó nhanh quai mục và nó không có bị hôi á. Cái gói này mình dùng hổm là nó cũng hết rồi, còn chút xíu mình rắc hết luôn nha. Chứ không phải mình dùng một lần mà nó hết một gói này đâu nha mọi người. Mình cho nhiều men đây là hơi ít nè, nhà mình còn men thì cho nhiều hơn chút xíu nha, phủ kín hết cái lớp cá tôm này luôn. Mình cho ít quá sợ thùng phân mình nó bị hôi. Mình ủ phân thì không cần mình ủ cùng một lúc, cùng một ngày đâu mọi người. Hôm nào mình có cái gì thì mình bỏ vào cái đó, khi nào nó đầy thùng thì thôi à. Có nhiều cái thùng phân mình ủ tới 4-5 ngày mới đầy. Rồi ở cái lớp cuối cùng này mình sẽ cho một cái lớp đất thật là dày. Cái lớp đất trên cùng này phải đảm bảo phủ kín những cái lớp phân bên dưới thì cái mùi hôi nó mới không bay lên trên nha mọi người. Và khi mình cho thêm đất xen vào từng lớp và cho lên trên vậy thì cái thùng phân mình rất là nhanh hoai mục. Và cái thùng phân nào mình cho thêm đất như vậy thì cái thùng phân mình nó không có bị hôi. Còn cái thùng phân mình không thêm đất, mình để phân nó ướt nhẹp là cái thùng phân mình nó sẽ rất là hôi nha mọi người. Và cách ủ cái thùng phân này thì mình không có tưới thêm nước, vì rau củ quả nó tự ra nước rồi, mình tưới thêm nước nữa thì cái thùng phân mình nó sẽ bị ướt. Mà thùng phân nó bị ướt thì nó sẽ bị hôi và rất là hôi nha mọi người. Mình xới trộn mình thấy cái thùng phân mình nó quá ướt thì mình sẽ thêm đất vào, đất khô cho cái thùng phân mình nó bớt ướt trở lại. Còn những cái thùng phân mình nó khô quá thì mình sẽ thêm một chút xíu nước nha. Cái thùng phân mình nó có độ ẩm thì nó mới nhanh hoai mục. Và nếu như mình muốn cái thùng phân của mình nó nhanh hoai mục thì mỗi lớp rau củ quả nhà mình sẽ thêm một lớp men. Còn cái chỗ lớp đất thì mình không cần thêm men đâu. Và sau khi mình cho tất cả nguyên liệu vào đầy thùng rồi thì mình sẽ lấy bạt đậy kín lại và lấy dây cột xung quanh tránh nước mưa rơi vào trong thùng ủ. Tầm khoảng 25 ngày sau khi ủ thì mình bắt đầu xới trộn. Khoảng mấy ngày đầu nếu như mình không đậy bạt lại mà mình lắp cái lớp đất trên cùng nó hơi mỏng, nó không có được dày thì cái mùi hôi nó sẽ bay ra ngoài. Cho nên sau khi ủ xong mình phải phủ một lớp đất trên cùng thật là dày và mình sẽ đậy bạt kín lại thì cái mùi hôi nó sẽ nén bên trong. Tầm khoảng 20 ngày trở lên là cái mùi hôi nó sẽ không còn nữa.
Một lưu ý rất là quan trọng mà mọi người phải để ý để ủ được một thùng phân thành công nè, là thùng ủ phải được đục lỗ thoát nước. Giữa các lớp rau củ quả thì phải chen vào đó là một lớp đất, và cái lớp đất trên cùng mình phải cho thật là dày. Và mình không được tưới nhiều nước vào trong thùng phân mà bị ướt là thùng phân sẽ rất là hôi. Và đây là thùng phân sau khi mình ủ được khoảng 35 ngày, tầm khoảng 25 ngày thì mình bắt đầu xới trộn thường xuyên hơn. Rồi trong lúc xới trộn mà mình thấy thùng phân mình có nhiều chỗ nó chưa có hoai mục hết vậy nè, thì mình lại tiếp tục ủ. Mình ủ cho đến khi nào phân nó hoai mục hoàn toàn, phân nó thành đất luôn á. Mình sờ tay vào thấy phân nó mát mình mới mang đi trồng cây được. Còn phân nó còn vậy nè, chưa có hoai mục, mình sờ tay vào mình thấy còn ấm nóng là chưa có dùng được nha mọi người. Cái lúc mình bắt đầu ủ cái thùng phân này nè, mà nhà mình có phân gà, phân bò, phân dê hay là phân thỏ gì đó, những cái phân mà mình chưa có xử lý sạch mầm bệnh, mình chưa ủ đó, thì mình cho vào cái thùng phân này mình ủ chung luôn nha. Và đây là thùng phân sau khi mình ủ được khoảng 1 tháng rưỡi, rau củ quả bây giờ đã hoai mục hoàn toàn, thùng phân cũng đã mát rồi, không còn nóng nữa. Cái thùng phân này mình cho rất là nhiều vỏ trứng, cái màu vàng vàng là vỏ trứng đó mọi người, cây cà chua nó rất là cần canxi nha, mình ủ càng nhiều vỏ trứng càng tốt nha mọi người. Phân nó hoai mục hoàn toàn vậy là được rồi nè, mình nhìn thấy phân nó mịn tơi xốp và không còn thấy rau củ quả nữa. Nhà mình làm quán ăn nên có rất là nhiều vỏ trứng, mọi người có thể tìm mua vỏ trứng chỗ bán vật tư nông nghiệp nha. Bữa nay bột vỏ trứng mình thấy có bán rất là nhiều luôn đó. Đất dinh dưỡng mình ủ vậy là xong rồi đó. Nếu như mọi người trồng rau thì cứ như vậy xúc ra và trồng cây rau vào thôi. Còn nếu như mọi người trồng cà chua hay là dưa lưới thì mọi người phải làm thêm một bước nữa là xử lý cho cái thùng đất này nó sạch mầm bệnh. Cách xử lý đất cho sạch mầm bệnh thì mọi người có thể dùng vôi bột nè, hoặc là mọi người có thể sử dụng viên sủi Nanogo mà mình đã chia sẻ trong video trước. Và đây là viên sủi Nanogo mà mình sẽ dùng để xử lý đất cho sạch mầm bệnh. Ở đây là 2 viên, cứ một viên sủi Nanogo này mình sẽ pha được 100 lít nước. Rồi bây giờ thì mình hướng dẫn cho mọi người cách dùng viên sủi này luôn nha. Đầu tiên thì mình sẽ lấy một cái xô sạch nè, mình hứng vào trong xô nước là 100 lít nước. Nếu như mọi người dùng nước máy thì mình sẽ mở nắp cái xô nước đó ra tầm 2-3 ngày để cho cái chất clo trong nước nó được bay hơi đi hết. Rồi tiếp theo mình sẽ cho cái viên sủi này vào 100 lít nước, rồi mình chờ cho cái viên sủi nó tan ra, mình trộn đều lên. Rồi mình sẽ múc cái nước đó mình tưới vào trong những cái chậu đất mà mình chuẩn bị trồng cà chua, hoặc là những cái cây cà chua đang trồng thì mình cũng múc cái nước này mình tưới lên được luôn nha, để phòng bệnh cho cây. Mình pha cái viên sủi mình tưới trực tiếp như vậy thì một viên sủi mình chỉ pha được 100 lít nước thôi. Mà mọi người muốn pha được khoảng 200-300 lít nước thì mọi người phải mất thời gian vài ngày để sinh khối cái viên sủi này ra. Như chiều nay mình tưới cái nước viên sủi này vào trong đất nè, thì ngày mai mọi người có thể trồng cây vào được rồi. Hoặc là mọi người trồng cây rồi, mọi người tưới cái nước này vào sau cũng được luôn. Và nếu được thì mọi người nên tưới cái nước viên sủi này vào trong đất trước khi trồng cây là tốt nhất. Trong cái viên sủi này thì nó có chứa rất nhiều bào tử nấm giống như nấm Trichoderma vậy đó mọi người. Nhưng cái viên sủi này thì nó chứa nhiều loại nấm hơn. Mình dùng để tưới cho cây trong cái giai đoạn đang thu hoạch trái thì vẫn dùng được luôn nha. Và có một lưu ý rất là quan trọng, nếu như cái nền đất này trước đó mà mọi người trồng cây cà chua mà cây cà chua đã bị héo xanh rồi á, thì cái viên sủi này sẽ không có tác dụng nha. Cái nền đất mà trồng cây đã bị héo xanh rồi thì mọi người phải xử lý thuốc rồi mới trồng cây tiếp được. Chứ cái nền đất đó mà mọi người không xử lý thuốc, mọi người trồng cây tiếp thì cây vẫn sẽ bị héo xanh. Và khi mình tưới cái nước viên sủi này vào trong đất thì mọi người nên tưới vào lúc chiều mát, qua một đêm dài thì những con vi sinh nó sẽ chui vào trong lòng đất rồi. Chứ mọi người đừng có tưới vào lúc trưa nắng, nó sẽ làm chết những con vi sinh ở trong viên sủi nha mọi người. Để sử dụng viên sủi Nanogo được đúng và hiệu quả thì cuối cái video này mình sẽ để cái video cách xử lý đất bằng viên sủi Nanogo ở đó. Bạn nào cần quan tâm muốn tìm hiểu về viên sủi Nanogo thì xem lại cái video đó giúp mình nha. Rồi để hạn chế được mầm bệnh trong đất thì những cái chậu đất nào mà chưa trồng cây á, thì mọi người nên trồng thêm cây gia vị, cây rau thơm đó, hoặc cây hành lá, cây vạn thọ. Và bộ rễ của những loại rau gia vị này sẽ tiết ra tinh dầu và thấm từ từ vào trong đất. Và cái mùi tinh dầu của những loại rau gia vị này thì nó sẽ làm xua đuổi những con côn trùng và nấm bệnh trong đất nha mọi người. Nhờ mình trồng những cây rau gia vị vào trước khi trồng cà chua cho nên những cây cà chua trong vườn nhà mình hầu như là không có cây nào bị bệnh héo xanh hết. Và để cho cái hiệu quả phòng bệnh nó cao hơn thì trước khi trồng và trong khi trồng mọi người cũng phải phòng bệnh thêm cho cây nha.
Nhà mình thì có 2 cái bồn này thôi mọi người. Cái bồn mình đang trồng cà chua bây giờ là trước đó mình trồng rau bạc hà nè, rau húng lủi và trồng hành lá. Cách trồng rau thơm và cách trồng hành lá thì mình cũng có video chia sẻ rồi đó mọi người. Rồi cái chậu để trồng một cây cà chua bạch tuộc đó mọi người, thì mọi người cũng phải chọn cái chậu to tầm 150 lít trở lên. Đây là cái bồn nước nhà mình, cái bồn này có dung tích là 500 lít, mình cắt làm đôi, mỗi bồn là 250 lít. Mỗi bồn vậy là mình trồng 2 cây cà chua bạch tuộc. Cái bồn 250 lít này mình trồng 2 cây cà chua bạch tuộc là hơi chật rồi đó. Cái bồn này mình trồng 1 cây là cây sẽ tốt hơn và ra nhiều trái hơn nữa đó mọi người. Và cái chậu, cái bồn để trồng cà chua thì bắt buộc mọi người phải đục lỗ thoát nước nha. Cái bồn nước này nó có cái chỗ thoát nước sẵn rồi nên mình không cần đục lỗ nữa. Rồi phân để dùng cho cây cà chua thì mình dùng phân gà, phân dơi, phân chim yến và mình dùng rất nhiều bột vỏ trứng. Cái bao này là bao phân gà viên nha mọi người, mình thích loại nào thì dùng loại đó. Phân gà viên này thì nó có nhiều loại lắm. Những loại phân mà dạng viên nén tan chậm vậy thì mọi người nên dùng ít thôi. Mình dùng nhiều quá thì cây sẽ bị sốc phân hại rễ cây nha mọi người. Phân gà viên này thì giai đoạn nào mình cũng có thể dùng được hết, đặc biệt là cái giai đoạn cây con, cây trưởng thành, cây chưa ra trái đâu mọi người. Mình muốn cho cây nó phát triển nhanh á, mập mạp thì mình bón cái phân gà viên này. Rồi khi cây cà chua đã đậu trái rồi, lúc trái còn nhỏ xíu bằng ngón tay út á, mình muốn cái trái cà chua nó lớn nhanh thì mình cũng bón cái phân gà viên này luôn nha. Sau khi bón phân gà viên xong thì mình sẽ tưới nước để cho phân tan ra và thấm từ từ vào trong đất. Và nếu như cái chậu nhà bạn còn chứa thêm đất được nữa thì mọi người nên phủ thêm một lớp đất bên trên phân gà viên để cho phân gà viên đỡ bị bốc hơi và dễ thấm vào trong đất hơn. Chậu mình đất nó đầy quá rồi, mình không còn chỗ để thêm đất nữa nên mình cào xới để cho phân gà viên nó được vùi vào trong đất. Còn đây là phân chim yến nè mọi người. Phân chim yến này thì cái hàm lượng NPK nó khá là cao. Và cái chất canxi trong cái phân chim yến này khá là cao, phù hợp với những loại cây ăn trái, đặc biệt là cây cà chua nha mọi người. Những cây cà chua nào mà bị thiếu canxi thì cây nó không có ra nhiều trái đâu. Và khi ra được trái rồi thì nó hay bị rụng trái non lắm. Rồi khi trái nó lớn rồi thì nó hay bị lõm dưới phần dưới trái á, nó lõm vào và nó bị đen. Cái trái cà chua mà cái phần dưới nó bị lõm vào rồi nó bị đen hư á, là biểu hiện của cây đang thiếu canxi đó mọi người. Bón canxi thì mình nên bón trước cho nó thấm từ từ vào trong đất, chứ mình đừng có để khi cây cà chua nó trái nó bị như vậy rồi mình mới bón thì hiệu quả nó sẽ không có cao nha mọi người. Cái bột màu trắng ở trong chậu cây là vỏ trứng mình xay ra mình bón cho cây đó mọi người. Giai đoạn nào của cây cà chua thì cây cũng rất cần canxi, đặc biệt là cái giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa đậu trái và đang nuôi trái đó thì cây cần rất nhiều canxi. Bột vỏ trứng này mình tự làm đó mọi người, mình cho vỏ trứng gà vào trong lò nướng, mình nướng cho nó giòn lên rồi mình cho vào máy xay sinh tố mình xay mịn ra. Tầm 10 đến 15 ngày thì mình sẽ bón vỏ trứng này cho cây một lần. Mấy cái chậu cây mà được rắc vỏ trứng lên trên nè thì mấy con ốc nó không có dám tới đâu mọi người. Con ốc mà nó bò vào trong cái chỗ mình rắc vỏ trứng á, thì nó sợ những cái mảnh vỏ trứng nó sắc nhọn, nó cắt vào trong cái miệng của nó đó, cắt vào cái lưỡi của con ốc đó mọi người. Rồi ngoài phân gà, phân chim yến ra thì mình có sử dụng thêm phân dơi. Phân dơi thì cái hàm lượng lân nó khá là cao. Trong phân gà, phân dơi, phân chim yến, phân nào cũng có hàm lượng NPK, nhưng riêng phân dơi thì cái hàm lượng lân nó cao hơn các loại phân khác. Lân thì nó sẽ có tác dụng hình thành mầm hoa, ra hoa đẻ nhánh, còn kali thì nó giúp cho cây được cứng cáp và hạn chế rụng trái non. Phân dơi này mình bón giai đoạn nào cho cây cũng được hết, nhưng đặc biệt là cái giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa và đậu trái nuôi trái này thì dùng phân dơi rất là tốt luôn. Với những loại phân viên nén tan chậm này thì tầm 1 tuần mình bón 1 lần. Ví dụ như tuần này mình bón phân dơi rồi nè, thì tuần sau mình sẽ bón phân gà viên. Còn phân chim yến là dạng phân nước thì mọi người có thể bón thường xuyên hơn. Tầm 3 ngày mình bón phân chim yến 1 lần cũng được. Và ở cái giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa đậu trái thì mình giảm bón phân gà viên xuống, mình tăng cái hàm lượng phân dơi lên. Vì trong phân dơi nó có lân nó sẽ giúp cho cây ra hoa và đậu trái tốt hơn nha mọi người. Còn trong phân gà thì cái hàm lượng đạm nó khá là cao, mà hàm lượng đạm cao thì nó làm cho cây phát triển nhanh. Mà khi cây phát triển nhanh quá thì cây sẽ ít ra hoa, và khi có hoa rồi nó cũng ít đậu trái lắm. Cho nên ở cái giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa thì mọi người giảm cái hàm lượng đạm xuống nha. Cây cà chua thì nó mọc rễ theo thân được, cho nên mình phải thường xuyên thêm đất vào trong thân của nó. Khi mình thêm đất vào trong thân của nó thì thân nó sẽ mọc rễ ra.
Cây càng nhiều rễ thì cây sẽ hút được nhiều dinh dưỡng hơn nha. Cái đất mình vừa đổ vào trong chậu cà chua là cái đất mà lúc đầu mình chia sẻ cho mọi người ủ để trồng cây cà chua đó. Cái đất này trước khi cho vào đây thì mình cũng đã xử lý sạch mầm bệnh rồi nha. Rồi để giữ ẩm cho cái chậu đất trồng cà chua không có bị khô nhanh á, thì mình có phủ lên trên mặt đất là một lớp vỏ đậu. Vỏ đậu này thì cái hàm lượng đạm nó cũng khá là cao. Sau mỗi vụ trồng mình xới trộn lên thì cái hàm lượng đạm nó sẽ hòa quyện vào trong đất, và cái vỏ đậu này nó cũng làm tơi xốp đất rồi đó mọi người. Nếu như mọi người không có vỏ đậu phộng thì mọi người có thể thay thế bằng rơm nè, hoặc là cỏ khô phủ lên trên mặt đất cũng được nha. Mình muốn trồng cà chua sạch theo phương pháp hoàn toàn bằng hữu cơ thì mình phải chịu khó ủ phân nè, và phải bón phân thường xuyên. Tầm 1 tuần là mình sẽ bón phân 1 lần đó mọi người. Nhà mình mà có vỏ đậu này nè thì mình sẽ thay thế cho xơ dừa luôn nha mọi người. Xơ dừa thì nó chỉ làm tơi xốp đất thôi, còn đậu này nó vừa làm tơi xốp đất nè, và nó còn bổ sung đạm cho cây nữa. Cái vỏ đậu phộng này phơi khô lên nó thơm gì đâu luôn á mọi người. Ở cái giai đoạn nào mình muốn cây lớn nhanh hoặc là trái lớn nhanh thì mình sẽ bón những loại phân có hàm lượng đạm cao, như là phân bánh dầu nè, phân gà viên, phân cá, phân bã đậu cũng được luôn. Còn cái phân mà mình tự ủ ở nhà, phân rác bếp đó mọi người, phân đó mình bón giai đoạn nào cũng được hết, bón càng nhiều càng tốt. Và trong cái giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa đậu trái này, cây cũng rất cần canxi. Và ở cái giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa đậu trái này, mọi người thường xuyên bón bột vỏ trứng nè, bón phân dơi, phân chim yến. Ra thì mọi người có thể dùng tro bếp nha, trong tro bếp nó cũng có cái hàm lượng kali rất là cao. Mấy cái bồn cà chua trong vườn nhà mình thì mình cũng có bón khoảng 2-3 lần tro bếp đó mọi người. Mỗi lần bón thì mình chỉ cho một lớp mỏng thôi nha. Tro bếp thì mình đốt từ cái lá tre bên vườn nhà mình á. Và ở cái giai đoạn cây đang nuôi trái này, cây cũng rất cần kali. Nếu như có tro bếp thì tầm khoảng 7 đến 10 ngày mình bón cho cây một lần. Nhưng nhớ là bón một lớp thật mỏng thôi nha mọi người. Tro bếp nó có vị mặn, mình bón nhiều là chết cây nha mọi người. Mình bón phân hay là mình bón tro bếp gì cũng vậy, cho mình bón cho đúng liều lượng, bón ít ít thôi. Mình bón ít mà mình bón thường xuyên thì cây vẫn đủ dinh dưỡng để ăn. Chứ lâu lâu mình bón một lần mà mình bón một lần quá nhiều thì cây rất là dễ bị sốc phân nha. Cây mà bị sốc phân rồi thì cái phần rễ của nó sẽ bị ảnh hưởng. Mà rễ cây bị ảnh hưởng rồi thì cây khó phát triển lắm đó mọi người. Hồi đầu video mình có nói mọi người, khi mình bón phân cho cây, đặc biệt là cây cà chua, là mình phải bón đúng giai đoạn. Đúng giai đoạn ở đây là khi cây cần phát triển nhanh thì mình sẽ bón phân đạm nè, để cho cây phát triển nhanh. Còn khi cây chuẩn bị ra hoa đậu trái thì mình sẽ giảm phân đạm xuống, mình tăng lân kali lên. Vì đạm thì nó giúp cây lớn nhanh, mà lân và kali thì nó giúp cây ra hoa đậu trái. Và khi mình trồng cây thì mình phải bón đúng hàm lượng, đúng lúc cây cần. Chứ cái lúc cây cần phân đạm thì mình không bón. Tới lúc mà cây cần lân kali thì mình đem đạm mình đi bón, thì lúc đó là mình bón sai rồi. Ở cái giai đoạn cây đang chuẩn bị ra hoa đậu trái này, cây cần đạm lân kali mà cái hàm lượng đạm thấp thôi, lân và kali cao, mà mình không bón lân kali mà mình chỉ bón đạm thôi thì coi như cách bón phân mình đã bị đảo ngược lại. Hoặc là mình bón tùm lum lên hết, không có bón theo một cái liều lượng, một cái hàm lượng nào hết, thì cái cây mình nó rất dễ bị rối loạn dinh dưỡng. Và khi đã bị rối loạn dinh dưỡng rồi thì cây nó sẽ không thể nào ra hoa đậu trái theo ý mình được. Rồi với những bạn mà mới bắt đầu trồng cây học hỏi từ quá nhiều người, người này hướng dẫn một cách, người kia hướng dẫn một cách, rồi về mọi người bón tùm lum lên hết, cái cây của nhà mọi người nó không biết mọi người đang làm gì với nó luôn đó. Mình bón phân kiểu đó cây nó cũng tức mình đó mọi người. Nó việc nói thì nói trời ơi, ở cái giai đoạn này tôi không có ăn phân đó bà ơi, bà cho tôi ăn phân đó là tôi không có ra trái đó nghe chưa. Nói giỡn chơi chứ mình bón phân nhiều quá là cây rất là dễ sốc phân, cây dễ chết đột ngột lắm đó mọi người. Thật ra mình chăm cây cũng rất là đơn giản, cũng không tốn kém gì đó mọi người. Phân là mình tự ủ, còn phân bò, phân gà, phân chim yến, phân dơi rồi mình mua cũng không có nhiêu tiền hết trơn. Vì một tuần mình mới bón một lần, mình không có bón nhiều. Rồi mình thấy có rất nhiều bạn trồng cây cà chua cây mới ra được có 1-2 chùm trái thì đè cắt lá chùi lủi hết trơn. Khi mình hỏi vì sao lại cắt lá cây cà chua hết thì mọi người nói là cắt như vậy để cho dinh dưỡng tập trung vào nuôi trái. Vừa nghe thì thấy rất là hợp lý, nhưng cách làm đó rất là sai luôn nha mọi người. Vì nhiệm vụ của lá là quang hợp dinh dưỡng mà, mình cắt hết lá rồi lá đâu nữa mà quang hợp. Nếu không có lá quang hợp thì dinh dưỡng đâu mà nuôi những cái trái này, rồi dinh dưỡng đâu mà ra những cái trái tiếp theo.
Cái video này mình làm tới đây thôi nha mọi người. Bây giờ cũng 3 giờ đêm rồi, mình cũng mệt quá. Cái đoạn mà cắt tỉa cành với phun phòng bệnh thì mình cũng tranh thủ làm thêm một cái video nữa rồi mình chia sẻ cho mọi người xem nha. Video tới thì mình chia sẻ cho mọi người cách cắt bỏ những cành cà chua không cần thiết, cách phòng bệnh cho cây cà chua. Và video này mà mình có thiếu cái gì thì mọi người nói cho mình biết luôn nha, mình sẽ bổ sung trong video tới. Ngày mình đi làm, tối về nhà thì cũng đủ thứ việc hết, không có thời gian làm video mọi người ơi. Mình tranh thủ lắm mới làm được cái video này đó. Mình làm video là mình muốn làm từ đầu tới cuối luôn à. Mình sợ những cái cô chú nào mà ít dùng điện thoại á, tìm video tiếp theo không có được nên mình cố gắng làm hết luôn. Mà cái video này nó cũng dài quá rồi nè mọi người, gần 25 phút rồi. Mình mà làm cái video nó quá dài vậy lần sau mọi người thấy mình là mọi người né. Mình cũng định chưa làm video đâu mọi người, mà hôm trước có một bạn bình luận nói là trong video của mình còn hơn trong mẹ đi chợ về, nên mình mới cố gắng làm video này đó mọi người. Rồi không biết ở đây có ai thích xem mình thu hoạch cà chua không? Nếu có thì nói cho mình biết để lần sau mình thu hoạch cà chua mình quay lại nha mọi người. Cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ kênh Thị Loan Miền Tây. Mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây để không bỏ lỡ những video mới. Hoặc là mọi người có thể xem tiếp video bên trái hoặc video bên phải mà mình đã để sẵn trên màn hình. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.